Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Vlog và mình là Văn Hóng Lazada. Như là trước thì mình có khoảng 2 tập chúng ta làm thử cái thí nghiệm mà tẩy cái ốp silicone này. Đây, ốp silicone này. Và trong hai video đó thì mình có tẩy bằng hai cái dung dịch, đó chính là đầu tiên mình sử dụng cái nước Vim này, Vim Rero này 10X này. Và một tập nữa là sử dụng cái Javel, cái nước Javel. Và kết quả thì các bạn có thể xem lại trong hai cái video này. Và trong video này thì mình sẽ sử dụng một cái dung dịch nữa để tẩy. Ở đây mình có kiếm thêm được một cái chai TikTok này. Cái chai nó tên là TikTok, nghe nó cũng khá là lạ. Chai này thì nó đặc hơn anh ạ. Thấy bảo nó đặc hơn mà nó tẩy cũng ngon hơn đấy. Nhưng mà cái này thì mình sẽ làm ở video sau. Hôm nay thì mình sẽ thử tẩy bằng cái mà rất nhiều người đồn đoán ở trên mạng ấy. Mình xem có một số các cái bài viết hướng dẫn ở trên các cái diễn đàn, có cả một số các cái cửa hàng họ cũng bảo là sử dụng cái này. Đây, chúng ta sử dụng cái này để tẩy được cái ốp này. Cái này chính là cái bột baking soda anh em ạ. Baking soda anh không phải bột mì đâu. Rất nhiều bác bảo là cái bột này có làm được bánh không? Cái này thì không làm được bánh đâu anh ạ. Cái này nó là cái chất cái bột này, cái nguyên liệu chính để tẩy răng đấy. Anh em thấy người ta bán cái thuốc tẩy răng thì chủ yếu là ra từ cái bột baking soda này. Cái này thì nó có thể tẩy được cả cái vết ố ở trên nhà vệ sinh, bếp này, các cái bếp ga này, rất nhiều thứ. Cái này nó tẩy khá là tốt. Bạn nào muốn tẩy răng trắng thì mình có thể sử dụng cái baking soda này nhá. Thì như mình có một video làm về cái baking soda này rồi. Và cái này chúng ta sẽ sử dụng baking soda để tẩy cái ốp xem như nào. Và mình sẽ tẩy trong vòng 24 tiếng nhá. Thực ra trước mình có test với cái Vim này, tẩy khoảng 30 phút thì nó hiệu quả nó không cao. Còn đối với cái Javel này, chúng ta tẩy trong vòng 24 rồi thì hiệu quả nó rất là tốt. Nhưng mà điều kiện là các bạn sẽ phải ngâm kín luôn cái ốp trong này. Và để sử dụng với cái baking soda này thì mình sẽ sử dụng thêm hai nguyên liệu, đó chính là muối và axit. Axit đây thì mình sẽ sử dụng cái là cái này, một quả chanh các bạn. Mình sẽ sử dụng cả muối và chanh. Rồi thì tẩy cái này. Ok. Và thí nghiệm ngày hôm nay thì nói chung là ốp silicone tôi nhiều lắm. Ở đây có rất nhiều ốp silicone luôn. Mình sẽ lấy một cái ốp nào nó sida nhất trong này. Trước mình có tẩy bằng cái Vim, bằng cái ốp này. Đây, cái này tẩy bằng cái Vim này anh em này. Anh em thấy kết quả nó như nào? Hầu như là cũng chẳng có kết quả, nó không rõ ràng lắm. Nó chỉ là nó sạch hơn một chút thôi. Có cái tẩy bằng cái đâu rồi? Có một cái tẩy bằng cái nước Javel. Để mình xem lại nhá. Đây, cái tẩy bằng nước Javel này anh em. Đấy. Nó còn cái nước tẩy bằng nước Javel thì mình phát hiện ra nó có thể trắng được, nhưng mà nó bị trắng luôn một mảng nghe này. Em thấy không? Nó bị một mảng như này. Nhưng hôm nay mình sẽ sử dụng baking soda, chúng ta ngâm nhiều một chút xem như nào. Hôm nay lấy cái ốp nào đây. Mình phát hiện ra ốp silicone nó có một cái loại rất là dày như này nhá. Nhưng mà cái này không phải là ốp trong em ạ, nó là cái nhựa khác. Cái này cũng là silicone nhưng mà nó nhựa khác. Mình sẽ tẩy cái ốp mỏng mỏng thôi. Hôm nay mình sẽ thử tẩy cái ốp đây, mình sẽ tẩy cái ốp này xem nào. Rồi có cái ốp mình vừa mới cầm đây. Đây cũng có cái ốp silicone này thì nó lại có cả đính đá các thứ anh ạ. Đó, mình sợ tẩy cái này nó bay mất cái này. Đây, cái ốp silicone này nó khá là trong này. Đó. Thì mình sẽ tẩy cái ốp hôm nay sẽ tẩy baking soda với cái ốp này nha. Rồi. Đây chính là cái ốp này. Trước hết là mình sẽ rửa qua một chút. Cái này nó cũng khá là trong các bạn. Cái này như trước thì mình cũng có tẩy qua cái gì nhỉ? Cái Vim rồi. Cũng ngâm được cái Vim ấy, nó mới trong như này. Hôm nay chúng ta sẽ thử tẩy tiếp bằng cái baking soda xem nó kết quả như nào nha anh em. Đó. Cái này nó cũng khá là trong. Rồi, rửa qua bằng nước. Đó, sạch sẽ đẹp đẽ. Rồi, mình sẽ sử dụng một cái hộp bánh này để chúng ta để ở đây. Rồi, mình sẽ sử dụng cái bột baking soda. Cái bột này thì mua ở đâu? Cái này thì mình thấy mình mua từ đợt Lazada cách đây 1-2 năm. Chả dùng em ạ.
mua về để tẩy mấy cái vết ố của chảo ấy, các thứ ấy, nhà vệ sinh ấy, nhưng mà lười. Mang về tẩy răng thì có mấy hôm mệt, chả làm nữa. Rồi đây, để lâu không biết là còn tác dụng hay không rồi. Rồi, cái này thì mình sẽ pha cái bột này với muối các bạn. Một là các bạn có thể pha với chanh tăng tính axit, hoặc là mình sẽ pha với muối các bạn. Đây mình sẽ pha với muối. Tại vì đây là cái mình tẩy răng thì mình chỉ chủ yếu là dùng cái muối này, chanh này. Các bạn có thể pha thêm vào. Rồi. Xong rồi chúng ta sẽ cho thêm nước nhé. Cho 2 thìa đi. Đó. Một cái hộp mà gói này nó khoảng như là 3 lạng, 40.000 đấy các bạn. Rồi. Nhưng mà mình sẽ... Thực ra nếu mà tẩy răng thì chúng ta sẽ cho muối để nó tăng cái tính sát trùng. Nhưng mà với tẩy cái này chắc mình sẽ cho chanh ấy bạn. Tăng nồng độ axit xem như nào. Cái chanh nó là cái chất khử cũng khá là mạnh. Mình sẽ dùng với chanh nhé. Ông nào tẩy răng thì dùng với muối. Còn mình chơi cái này, mình tẩy cái này thì mình sẽ dùng chanh. Đấy, anh nghe thấy phản ứng này. Nó xèo xèo này. Khiếp chưa? Đấy. Nó sôi lên như kiểu coca anh ạ. Mình sẽ dùng hết luôn cả quả chanh này nhá. Chỉ đỡ phải cho nước. Đấy, mình sẽ dùng cái này mình trước hết là mình sẽ thoa đều lên anh em ạ. Ở mặt trên này chắc mình sẽ rắc thêm soda. Cái này chỉ là mang tính chất thử nghiệm thôi nhá. Cái này mình cũng chưa biết kết quả như thế nào. Chưa thấy ai làm. Rồi. Mình sợ rằng mai cái vỏ nhôm này nó cũng ố chứ nói gì đến cái ốp này. Mình sẽ để cái này ngâm đến khoảng chiều ngày mai nhé. Bây giờ là khoảng 4 giờ chiều. Mình sẽ để 4 đến 3 giờ chiều ngày mai. Chúng ta sẽ xem kết quả tẩy cái này nó như thế nào. Đây, mình sẽ để chỗ này nó kín người này. Cái nắp đậy lại. Chúng ta sẽ chờ kết quả ngày mai nhé. Rồi chào các bác nhé. Hôm nay đã chuyển sang ngày thứ 2 rồi. Mình ngâm cái ốp trong cái bột soda này, soda chanh. Đây các bạn nhìn thấy qua một hôm này, chanh mà nó héo hết rồi này. Rồi mở ra xem cái ốp nó như thế nào nhá. Cái này mình cũng không ngâm từ đấy rồi, mình cũng chẳng đảo gì.
nó ra vàng luôn cả nước này, khiếp không? Ui trời. Đây là kết quả sau 24 giờ mình ngâm. Các bạn thấy rằng cái nước nó ra này, vàng khè luôn. Mùi của nó rất là kinh các bạn, nó nồng nồng hắc hắc âm tở. Chúng ta xem kết quả như này nhé. Chả biết nó có trắng không, nhưng mà cái này mình sẽ đem rửa lại bằng nước sạch. Chúng ta đánh xà phòng xem. Kinh quá, mùi ghê quá. Cái này nó có mùi như kiểu mùi ốc, cái vỏ ốc mà người ta luộc ấy, nhưng mà nó hắc hắc thôi nhỉ. Cho nước vào nha. Cái này nó có sáng là không, nhưng mà đây phải đánh xà phòng anh ạ. Cái này mình thấy nó cứ dính ấy bạn, nó cứ nhớt nhớt, nó như có cái lớp màng nó dính ở ngoài ấy, ghê lắm. Sẽ dùng xà phòng đánh xem nào. Mới rửa con nước thì chưa thấy nó sáng như thế nào, và dùng xà phòng đánh xem nó có đỡ hơn. Nhưng mà mình thấy rằng kết quả ban đầu có vẻ như là không thấy sáng lắm ấy. Cái đầu đánh xà phòng lại sáng này. Rồi, và đây là kết quả sau khi mình rửa sạch bằng xà phòng, đánh sạch hết các thứ rồi. Đây, các bạn có thể thấy rằng theo cái cảm nhận của mình là cái kết quả của cái thí nghiệm này là hầu như là nó không tẩy được các bạn. Nó không tẩy được. Mình thấy nó còn có khi nó còn vàng hơn cả lúc đầu. Đấy, nó còn ố đấy. Và so với những cái ốp silicon khác, mình thấy cái này nó vẫn vàng rất là rõ rệt, vẫn hầu như là không có thay đổi gì. Nó có khi nó còn tệ hơn là mình tẩy bằng cái vin này này, hầu như không có tác dụng gì luôn anh em ạ. Chắc là cái thí nghiệm này không thành công rồi. Vẫn vàng và vẫn nguyên như vậy, thật là đáng tiếc. Rồi, như vậy chúng ta có thể kết luận rằng với cái baking soda và mình thử dùng với chanh thì kết quả là không tẩy được nha các bạn. Đây, kết quả đây, rất là đáng tiếc luôn. Cái này thì có lẽ nó chỉ tẩy được những cái gọi là về đồ sứ thôi, đồ sứ hoặc là mặt kính các thứ thì nó tẩy rất là ok. Nhưng mà với cái ốp silicon, cái nhựa PMU này thì không có tác dụng các bạn. Đấy, các bạn nào đừng có thử cách này nhá. Như vậy là một số cái thông tin mà trên các cái web, hoặc là mình thấy một số bài đăng ở trên các cái trang về bán điện thoại, họ bảo dùng cái này để tẩy ốp silicon là không được nha bạn. Có thể tẩy bẩn, tẩy những cái vết ố. Đây, những cái vết ố này thì có vẻ được, nhưng mà để tẩy cho nó sáng ra thì có lẽ là không có tác dụng nha. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Hoặc là bạn nào có ý tưởng về tẩy cái ốp silicon bằng cái chất gì thì hãy để lại phần comment bên dưới video. Ở các tập sau thì mình sẽ thử dùng một số các cái hóa chất khác, chúng ta thử tẩy xem. Kết quả hôm nay thì có vẻ là chúng ta thất bại hoàn toàn rồi. Rồi, xin chào, gặp lại trong các video tiếp theo.